vừa nhặt được cái xe bị hỏng em qua kiểm tra giúp chị với. Chị ơi, xe bị làm sao đấy ạ? Chị vừa hái rau thấy cái xe bị bứt ở đây, em mong người sửa chữa giúp chị. Chị
hỏng chế, hỏng Muji, hỏng đánh điện. Thế của chị hết bao tiền đấy? Chị hết 500 ạ. Đây để chị chuyển khoản. Vâng. Chuyển khoản. Đây, em nhận được rồi, đây chị ạ. Chị cảm ơn nhá.